Triệu Lệ Dĩnh bật khóc nức nở phía sau hậu trường sau khi nhận giải Bách Hoa. Sau 20 năm, cuối cùng tôi cũng không còn phải nghe câu mặt tròn không xứng đáng làm nữ chính nữa. Vào ngày Triệu Lệ Dĩnh nhận giải Bách Hoa, một phóng viên đã hỏi cô ấy điều cô muốn nói nhất lúc này là gì. Cô ấy nhìn chằm chằm vào chiếc cúp trong 3 giây rồi nói một điều khiến toàn bộ khán giả im lặng. Cô ấy nói, tôi không bao giờ ước ao, vì tôi sợ mọi chuyện sẽ không diễn ra như tôi mong muốn. Cô ấy đã giữ kín những lời này trong lòng suốt 20 năm. Máy quay nán lại trên phim trường của Bài báo 20. Triệu Lệ Dĩnh đứng trong một ngôi làng hoang vắng, mái tóc khô xơ, khuôn mặt rám nắng vàng vọt vì phơi nắng nhiều giờ liền, chiếc áo khoác bông cũ kỹ dính đầy bùn đất. Cô vào vai Hải Hữu Pinh, một người mẹ câm điếc, dù không nói một lời nào, nhưng cảnh quay trên mái nhà của cô đã khiến vô số khán giả rơi nước mắt. Im lặng, nhưng lại chói tai, khi đạo diễn hô, cắt, cô ấy vẫn ngơ ngác một lúc lâu. Không phải là cô ấy quá nhập tâm vào vai diễn, có lẽ vào khoảnh khắc đó, cô ấy nhìn thấy chính mình ngày xưa, đang hái ngô trên cánh đồng lúa mì ở Hà Bắc và bị hỏi liệu khuôn mặt tròn của mình có phù hợp với vai chính. Khi cô ấy còn là diễn viên quần chúng trên phim trường, từ một cô gái quê mùa trở thành nữ hoàng truyền hình, từ bị chế giễu trên mạng đến giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa. Cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh là câu chuyện về một cô gái xuất thân từ tầng lớp thấp nhất xã hội vươn lên thành công. 7 năm đó, Triệu Lệ Dĩnh sinh năm 1987 trong một gia đình nông thôn bình thường ở Lang Phang, tỉnh Hà Bắc. Cha cô là một cảnh sát cơ sở, mẹ cô là nhân viên bán hàng tại một cửa hàng bách hóa. Tuổi thơ của cô không có những món đồ chơi xa xỉ, ký ức của cô tràn ngập hình ảnh những cánh đồng lúa mì, ruộng lúa, hái ngô và thu hoạch bông. Những trải nghiệm này đã hun đúc trong cô một tinh thần kiên cường, không bao giờ lùi bước. Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở, cô được nhận vào chương trình đào tạo tiếp viên hàng không tại trường kỹ thuật thông tin điện tử Lang Phang, nhưng đã từ bỏ vì hoàn cảnh tài chính gia đình. Để giúp đỡ gia đình, cô đã làm nhiều công việc như bán hàng, phát tờ rơi, thậm chí làm bồi bàn trong nhà hàng. Năm 2006, ở tuổi 19, cô tham gia cuộc thi Yahoo Search Star, giành chức vô địch trong nhóm của Feng Xiaogang và ký hợp đồng với Huai Brothers. Tuy nhiên, vinh quang của chức vô địch chỉ kéo dài một đêm. Điều chờ đợi cô là sự nghiệp 7 năm làm diễn viên quần chúng. Đạo diễn nói rằng khuôn mặt tròn của cô không thể đóng vai chính và đề nghị cô phẫu thuật thu nhỏ hàm, không có nguồn lực và không được đào tạo bài bản. Cô chỉ có thể đóng vai người hầu gái, cháu gái và thậm chí cả những nhân vật nền không có lời thoại. Trong khi những người khác chỉ diễn xuất một cách hời hợt, cô ấy lại rất nghiêm túc với nghề. Khi không quay phim, cô ấy thường ngồi trên phim trường và quan sát cách các diễn viên kỳ cựu diễn xuất. Nếu không có người hướng dẫn, cô ấy sẽ luyện tập biểu cảm mắt trước gương. Cô ấy thuộc lòng tất cả các lời thoại trong kịch bản, sẵn sàng thay thế bất cứ lúc nào. Có lần, khi đang quay phim Đám cưới vàng, cô ấy đang diễn một cảnh bị tát. Cô ấy cứ mãi nghĩ về điều đó, liệu một cô gái thôn quê có theo bản năng rụt cổ lại khi bị đánh không? Chi tiết này đã thu hút sự chú ý của đạo diễn Trịnh Tiểu Long, và nhờ vậy, vai diễn ban đầu chỉ có 3 tập, đã được ghi nhớ sâu sắc. Trong thời gian quay phim, vòm sao Playet, ban ngày cô vào vai một người hầu gái vô danh, còn ban đêm bí mật học cách quản lý biểu cảm vi mô từ các tiền bối bằng cách ngồi xổm sau màn hình. Hộp đạo cụ của cô chứa đầy những ghi chú, chẳng hạn như một người hầu gái thời nhà Thanh nên nắm đốt ngón tay nào khi đi bộ và nên bước chân nào trước khi lùi lại sau khi nhìn thấy chủ nhân. Trong suốt 7 năm đó, cô như cỏ mọc trong kẽ đá, không ai tưới nước nhưng cô vẫn kiên cường bén rễ với tinh thần bất khuất của mình. Cô ấy không tin rằng khuôn mặt tròn không thể trở thành nữ chính, và cô ấy cũng không tin rằng sự chăm chỉ không thể vượt qua tài năng. Cuối cùng cũng đã lên đến đỉnh. Năm 2013, 3 ngày trước khi bắt đầu quay phim Huyền thoại Lỗ Chân, Yêu Trân nhận được một bức thư viết tay dài 20 trang từ Chao Lia Ying. Cô gái này, người từng bị chế giễu rộng rãi trên mạng vì mặt tròn và không thể đóng vai chính, đã tỉ mỉ tái hiện lại 27 bộ trang phục của Lỗ Chân, từ một nữ quan hạng 8 đến tể tướng, thậm chí còn ghi chú cả trọng lượng của mũ đội đầu tương ứng với từng cấp bậc. Bộ phim đã trở thành một hiện tượng, và cô cuối cùng đã phá bỏ được lời nguyền mặt tròn, ngay lập tức trở thành một ngôi sao hàng đầu. Sau đó là một loạt những lời lẽ ác ý dữ dội, hắn ta đến từ vùng quê, thật thô thiển, hắn ta không có học thức. Đối mặt với những thách thức này, cô hiếm khi đưa ra bất kỳ lời giải thích nào, mà thay vào đó lặng lẽ hòa mình vào đoàn làm phim, trở thành một người lao động kiểu mẫu hang điên, nổi tiếng trong ngành. Năm 2015, trên phim trường Hành trình của Hoa, trong cái nóng 36 độ C, đội ngũ đạo cụ đã chuẩn bị bánh bao nhựa, nhưng cô ấy nhất quyết ăn bánh bao thật. Cô ấy ăn liền mấy cái cho đến khi bị đau bụng dữ dội và phải nhập viện. Bộ phim đã thu hút hơn 20 tỷ lượt xem trực tuyến, mang về cho cô giải thưởng Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Không ai biết rằng cô ấy đã bị ngã ngựa và bị thương trong khi quay phim Cung điện khóa Trung Quốc, dẫn đến thoát vị đĩa đệm cột sống thắt lưng vĩnh viễn, và cô ấy đã phải sống chung với vết thương đó trong nhiều năm.
Trong thời gian quảng bá cho Hành Trình Hoa, khán giả nhận thấy một bông hoa nhỏ trên lưng cô ấy, đó là để che đi phần xương bị lồi ra. Sau đó, trong khi quay phim Huyền thoại Phượng Hoàng, cư dân mạng phát hiện một khối u to bằng quả bóng bàn trên lưng cô ấy, vẫn còn dấu vết của vết thương cũ mà cô ấy đã nói đùa gọi là huy chương. Vai diễn trước đó của cô trong Boss và Me đã củng cố danh tiếng của cô, và vai diễn tiếp theo trong Princess Asian càng làm tăng thêm sự nổi tiếng của cô. Trong quá trình quay phim Princess Asian, ở sa mạc nóng 40 độ C, cô đã lê lết thân thể đang sốt cao, liên tục lăn lộn trong bão cát. Khi một diễn viên đóng thế đề nghị thay thế cô nói rằng cô sẽ tự mình làm hết sức có thể. Vào ngày quay phim kết thúc, người ta kể rằng đạo diễn võ thuật đã rũ rất nhiều cát ra khỏi bộ đồ bảo hộ của cô, và tất cả mọi người có mặt đều im lặng. Trong câu chuyện về Minh Lan, Sung Minh Lần là một người phụ nữ có tài năng tiềm ẩn, nhẫn nại và trí tuệ sáng suốt. Cô đã tái hiện tinh thần sinh tồn của những người phụ nữ thời xưa thông qua những thay đổi tinh tế trong ánh mắt. Ở đỉnh cao sự nghiệp, cô không trở nên kiêu ngạo, ngược lại, cô càng trở nên điềm tĩnh hơn. Sau tuổi 30, cô chủ động rời bỏ vùng an toàn của danh vọng và dấn thân vào những bộ phim truyền hình thực tế. Vậy nếu chúng ta ly hôn thì sao? Năm 2018, cô và Phân Sao Phân chính thức tuyên bố kết hôn, và năm sau họ sinh một cậu con trai. Cuộc hôn nhân chỉ kéo dài 3 năm, kết thúc bằng một cuộc ly hôn hòa bình vào năm 2021. Tin tức này đã gây ra một làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Cô giữ im lặng, không làm ầm ĩ cũng không đóng vai nạn nhân, cô chỉ đơn giản tập trung trở lại vào công việc. Ly hôn không phải là dấu chấm hết, mà là một sự thức tỉnh khác trong cuộc đời cô. Cô không còn là một người phụ nữ nhỏ bé phụ thuộc vào người khác nữa, mà là một người mẹ, một diễn viên và chính bản thân cô, người gánh vác mọi thứ một mình. Trong phim Hạnh Phúc Vạn Gia, bà vào vai He Sinh Phu, một người phụ nữ nông thôn cứng đầu. Trong Gió Thổi Nửa Hè, bà hóa thân thành Subansia, nữ hoàng thép của thập niên 1990. Để tái hiện những thăng trầm của một nữ doanh nhân trong thập niên 1990, bà đã xoa muối thô lên tay mỗi ngày, và sau 3 tháng, dấu vân tay của bà gần như biến mất. Đối với một cảnh say rượu, bà được cho là đã uống rất nhiều rượu trắng, rượu Trung Quốc, khi bụng đói, sau đó loạng choạng đến màn hình và hỏi đạo diễn, mắt tôi đỏ ngầu thế này đã đủ chân thực chưa? Trong phim Bài 20, cô đề nghị đạo diễn Trương Nghệ Mưu để mẹ cô là người khiếm thính, cho bà sống trong trường dành cho người khiếm thính và câm trước khi quay phim, và giao tiếp hoàn toàn bằng ngôn ngữ ký hiệu. Cô đã luyện tập ngôn ngữ ký hiệu đến mức các đầu ngón tay bị chuột rút, và trong quá trình quay phim, một cảnh buộc tội đã gây xúc động mạnh đến nỗi kéo cả bạn diễn của cô vào cảnh đó. Trương Nghệ Mưu nhận xét, cô ấy không còn là Triệu Lệ Dĩnh của ngày xưa nữa. Với vai diễn này, cô đã giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại giải thưởng Bách Hoa. Cô ấy đã biến sự đổ vỡ của cuộc hôn nhân thành một tấm huy hiệu danh dự cho sự tái sinh của mình. Cô ấy luôn luôn nỗ lực vươn lên. Điều cảm động nhất ở Triệu Lệ Dĩnh không phải là hào quang của một ngôi sao hàng đầu, mà chính là sự chân thật và bản chất kiên định của cô. Cô ấy chưa bao giờ né tránh xuất thân nông thôn của mình, thẳng thắn nói rằng tổ tiên tôi đều là nông dân. Ngay cả sau khi trở nên nổi tiếng, cô ấy vẫn trở về quê giúp đỡ gia đình việc nhà. Cô ấy là người ít nói, kín đáo và không thích nói chuyện phiếm. Cô ấy tránh những giao tiếp xã hội vô bổ và những scandal, dành toàn bộ thời gian cho công việc. Cô ấy vô cùng kỷ luật, sẵn sàng hy sinh hình ảnh cá nhân vì nhân vật và không bao giờ phàn nàn về những chấn thương gặp phải trong quá trình quay phim. Khi bị tấn công trên mạng, cô ấy chỉ dùng công việc của mình để đáp trả. Cô ấy cũng có một mặt dịu dàng. Khi quay phim Tân Thiên Thần năm 2011, cô vẫn là một nữ diễn viên vô danh. Trong buổi thử vai Thanh Di, Chi Hong Yao đã từ chối cô 2 lần. Lần đầu, cô quên lời thoại khi thử vai Tiểu Yến Tử. Lần thứ hai, cô không thể khóc khi thử vai Tử Vi, nhưng cô không bỏ cuộc. Cô đã viết hàng ngàn chữ miêu tả nhân vật và thử lại, cuối cùng đã thuyết phục được Chi Hong Yao. Có lần, sau khi phim đóng máy, cô bị đoàn làm phim bỏ quên trên núi và phải ngủ dựa vào một tảng đá suốt đêm. Trong quá trình quay phim Hoa Hướng Dương, có một cảnh đánh nhau trong tù mà kịch bản yêu cầu cô phải đấm mạnh vào đối thủ từ trán đến sống mũi. Trước khi bắt đầu quay phim, bạn diễn của cô, Lý Huy Binh, run rẩy túm lấy cô và nói, chị ơi, mũi em là mũi giả. Triệu Lệ Dĩnh sững lại, rồi hạ giọng hỏi, chúng ta có nên báo cho đạo diễn biết không? Lý Huy Binh lắc đầu, cô ấy sợ bị thay thế. Triệu Lệ Dĩnh không nói nhiều. Giây tiếp theo, nắm đấm của cô ấy chính xác tránh được chóp mũi, giáng mạnh vào cằm và má với những động tác huyền chuyển, hoàn hảo. Đạo diễn hoàn toàn không hay biết, chỉ khen ngợi, cảnh đánh nhau tàn bạo thật đấy. Trong suốt đại dịch và những trận lũ lụt, bà đã âm thầm quyên góp tiền và nhu yếu phẩm nhiều lần. Năm 2025, khi Bắc Kinh bị ảnh hưởng bởi mưa lớn, bà đã cùng Hoàng Xeo Minh, Xiao Chan và những người khác quyên góp 4.000 bộ dụng cụ cứu trợ khẩn cấp cho gia đình, với những dòng chữ viết tay trên hộp, ăn ngon, giữ gìn sức khỏe. Nàng giống như đóa hồng mọc lên từ đất, chịu đựng gió mưa,
nhưng luôn vươn lên, không bao giờ cúi đầu, cũng không chiều theo sự tầm thường. Điều ước trở thành sự thật. Triệu Lệ Dĩnh năm nay 38 tuổi và đã hoạt động trong ngành giải trí được 20 năm. Từ một người hầu gái nhỏ bé, cô đã 2 lần đoạt giải Phi Thiên và Kim Ưng, từ chỗ bị chế giễu vì quê mùa, đến việc được công nhận là một nữ diễn viên tài năng, trở thành hình mẫu cho vô số cô gái bình thường. Tại lễ trao giải Fashion, cô ấy cầm chiếc cúp và khóc nức nở. Cô nói, chưa bao giờ ước ao vì sợ mọi chuyện sẽ không như ý muốn. Nhưng hôm nay, điều ước của tôi đã thành hiện thực. Trước khi dư âm của giải thưởng phai nhạt, cô đã nhận được sự công nhận lớn hơn nữa. Vào ngày 10 tháng 1 năm 2026, loạt phim truyền hình Small Town Big Event do cô đóng vai chính đã được công chiếu trên khung giờ vàng của kênh CCTV8. Bộ phim này được chuyển thể từ phóng sự Thành phố Nông dân Trung Hoa, tác phẩm đoạt giải thưởng văn học Lỗ Tấn. Phim kể về câu chuyện sử thi về những cán bộ cơ sở dẫn dắt nông dân xây dựng một thành phố trên bãi triều. Để hóa thân tốt hơn vào vai diễn, Triệu Lệ Dĩnh đã tự nguyện cắt ngắn mái tóc dài của mình, xuất hiện trên màn ảnh không trang điểm, nhuộm da và chăm chỉ luyện tập phương ngữ Ôn Châu. Thị trường đã đưa ra phản hồi trực tiếp nhất. Vào đêm công chiếu, tỷ lệ người xem cao nhất của chương trình đạt 2,6%. Đây không chỉ là một bộ phim truyền hình, nó còn thúc đẩy mức độ phổ biến tìm kiếm cho Long Gang, Ôn Châu, địa điểm quay phim, giúp nó có được danh tiếng, một chương trình làm nên tên tuổi của cả thành phố. Câu chuyện của cô ấy cho chúng ta thấy rằng, xuất thân không quyết định kết quả cuối cùng, và một khuôn mặt tròn cũng có thể là nữ chính. Khi bạn không được yêu ái, đừng bỏ cuộc, thời gian sẽ cho bạn câu trả lời. Hôn nhân không phải là đích đến, sự nghiệp mới là nền tảng, tuổi tác không bao giờ là xiềng xích. Dù 30 hay 40 tuổi, bạn vẫn có thể sống theo cách mình muốn. Trên đời này không có thứ gọi là may mắn tự nhiên mà có, chỉ có sự nỗ lực thầm lặng mới mang lại may mắn. Hãy hành động nghiêm túc, sống giản dị, giữ im lặng nhưng lên tiếng, đừng bao giờ thỏa hiệp và hãy trở nên mạnh mẽ. Đây là Triệu Lệ Dĩnh, mong sao tất cả chúng ta đều có thể giống như cô ấy, hãy bén rễ trong bùn, nở hoa trong gió và mưa, sống như ánh sáng của chính mình và đừng mượn ánh sáng của người khác. Có người nói Triệu Lệ Dĩnh may mắn, cô ấy có được kịch bản hay và thời đại tốt, nhưng hãy nhìn những nữ diễn viên sinh năm 1985 cùng thời kỳ, một số vẫn đóng vai thiếu nữ, một số bị mắc kẹt trong các bộ phim cổ trang và không thể thoát ra, và một số gần như đã giải nghệ sau khi kết hôn với những gia đình giàu có. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cô ấy 38 tuổi, đã ly hôn và có một con, đóng các vai như nông dân, bà chủ nhà máy thép và người mẹ câm điếc. Cô ấy không may mắn, cô ấy đã dám chọn những vai diễn thiếu trang trọng, đó. Đây chính xác là điều mà các nữ diễn viên khác sinh vào những năm 1980 thiếu nhất.